Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Skills Review 4, trang 72, 73, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Phần 1, Reading. 1. Read the text about eco-city planning. Chúng ta sẽ đọc một bài về việc quy hoạch thành phố sinh thái. Building eco-cities. Xây dựng thành phố sinh thái. I first became familiar with the idea of an eco-city when I read the book Eco-City Berkeley, Building Cities for a Healthy Future by Richard Register. The author created the word eco-city in 1987 when the book was published. The inhabitants of these cities carefully consider possible environmental impacts and take good care of the environment. There is no pollution at all. The vehicles run on local renewable energy. Carbon dioxide emissions are controlled and kept in accordance with strict environmental and air quality regulations. In addition, the inhabitants coexist with nature by dividing the city into two circles or rings. The first ring is the city center containing the residential areas. The second ring includes vast park space and lots of greenery. The green space filters and freshes the air people breathe. Eco-City Berkeley is a very inspirational book which can offer urban planners creative ideas and solutions to environmental problems that can be applied to any city. Bây giờ chúng ta cùng dịch bài nhé. Xây dựng thành phố sinh thái. Tôi lần đầu biết đến ý tưởng thành phố sinh thái khi đọc về cuốn sách Thành phố sinh thái Berkeley, xây dựng các thành phố cho một tương lai lành mạnh bởi Richard Register, tác giả tạo lên từ thành phố sinh thái vào năm 1987 khi cuốn sách được xuất bản. Những người dân của thành phố này cân nhắc rất là cẩn thận về những cái tác động môi trường có thể có và chăm sóc cho môi trường không có ô nhiễm, bởi vì tất cả các phương tiện chạy trên năng lượng tái tạo ở địa phương. Khí thải CO2 được kiểm soát và theo chặt với lại các quy định của môi trường và chất lượng không khí. Thêm vào đó, người dân cũng tồn tại cùng đồng hành với tự nhiên bằng cách chia thành phố thành hai vòng hoặc là hai hình tròn. Vòng thứ nhất chính là trung tâm thành phố chứa nơi có các khu dân cư. Vòng thứ hai bao gồm các công viên không gian lớn với nhiều cây xanh. Các không gian xanh lọc sạch và làm trong lành bầu không khí mà mọi người thở. Thành phố sinh thái Berkeley là một cuốn sách mang lại cảm hứng cho người đọc, giúp cho những nhà quy hoạch đô thị những ý tưởng sáng tạo và những giải pháp tới các vấn đề về môi trường và có thể áp dụng ở bất kỳ thành phố nào. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang bài thứ 2. 2. Read the text again and answer the questions. Đọc lại bài và trả lời những câu hỏi sau. 1. When was the word eco-city created? Từ eco-city, tức là thành phố xanh, thành phố sinh thái, được tạo nên khi nào? Ở phần đầu, the author created the word eco-city in 1978 when the book was published. The book ở đây chính là Eco-City Berkeley. Chúng ta trả lời như sau. It was created in 1978. When the book
Eco City. Berkeley. Building cities for a healthy future. By Richard. Register. Was published. Two. Why there no pollution in Eco City Berkeley? Ở đây, trong bài, there no pollution as all the vehicles run on local renewable energy. There is no pollution as all the vehicles run on local renewable energy. Three. How do the inhabitants coexist with nature? Bằng cách nào người cư dân có thể cùng tồn tại với thiên nhiên? Ở đây, the inhabitants coexist with nature by dividing the city into two circles or rings. They coexist with nature by dividing the city into two circles or rings. For, what are the two rings for? Hai đai là gì? The first ring is the city center containing the residential areas. The second ring includes vast park space and lots of greenery. Và thêm nữa, the green space filters and freshes the air people breathe. Chúng ta trả lời như sau. The first ring is the city center. Containing the residential areas. The second
ring, includes, vast, park, space, and lots of scenery. Which filters and refreshes the air people breathe. Five, who needs to read Register's book and why? Ai là người cần đọc cuốn sách của Register và tại sao? Ở đây, Eco City Berkeley is a very inspirational book which can offer urban planners creative ideas and solutions to environmental problems that can be applied to any city. Do vậy, chúng ta có thể trả lời như sau. Urban planners need to read the book because it can offer them creative ideas and solutions to environmental problems. That can be applied to any city. Chuyển sang phần tiếp theo, speaking. 3. Work with a partner. Choose your ideas or use your own ideas and make a conversation about sustainable living. Các bạn hãy làm việc cùng người bạn của mình và chọn ra 2 ý tưởng hoặc dùng ý tưởng của riêng mình để tạo ra một đoạn hội thoại về lối sống bền vững. Sustainable living, sống bền vững. Short rapids for recycling your waste to generate electricity, heat, etc. to meet daily needs. Phân loại rác và tái sử dụng chất thải, sử dụng chất thải để tạo ra điện, nhiệt và đáp ứng những cái nhu cầu cuộc sống hàng ngày. Design walkable streets, walk first, then cycle, then use public transport. Thiết kế đường đi bộ. Đầu tiên sẽ là đi bộ trước, sau đó đến xe đạp và sử dụng các phương tiện giao thông công cộng. Protect natural habitats, supports local agriculture. Bảo vệ môi trường sống tự nhiên và hỗ trợ nông nghiệp địa phương. Promote simple lifestyle, cook with locally grown organic ingredients. Lối sống đơn giản, nấu các món ăn địa phương
với các thành phần hữu cơ. Các bạn có thể tham khảo ví dụ như sau. Example, Student A. How can we live more sustainable lifestyles? What do you think our urban planners should do? Student B. I think they should redesign abandoned areas and convert them into rich, diverse ecosystems. Student A. Sounds great. There should also be gardens in all residential areas. Tức là học sinh A, bằng cách nào chúng ta có thể có được cuộc sống, cái phong cách sống bền vững hơn? Bạn nghĩ rằng các nhà quy hoạch đô thị nên làm gì? Học sinh B, tôi nghĩ rằng họ nên thiết kế lại những khu vực bị bỏ hoang và biến chúng thành hệ sinh thái giàu có, phong phú, đa dạng. Học sinh A, nghe tuyệt vời, thật tuyệt. Và cũng nên có các khu vườn ở trong các khu dân cư. Bây giờ chúng ta chuyển sang mục tiếp theo. Listening. Too much exercise. 4. Listen to a recording about the negative effects of overexercising. Decide whether the following statements are true or false according to the speaker. Các bạn sẽ lắng nghe một bài về những tác động tiêu cực của việc luyện tập quá nhiều và quyết định xem những cái nhận định dưới đây là đúng hay sai theo quan điểm của người nói. Review 4. Skills. Listening. Activity 4. Listen to the recording about the negative effects of overexercising. Decide whether the following statements are true or false according to the speaker. Nobody can deny the benefits of exercise to human health, but too much exercise can do you more harm than good. Many people believe that more exercise brings more benefits, and they try to have too much of a good thing. This leads to extreme workouts in the gym and long hours of outdoor fitness walking or cycling. However, high intensity may cause addiction to and overdose in exercise. Overexercising may damage the body's muscles and joints, increase the risk of heart disease or stroke, and even cause death. The same degree of exercise might be moderate to 30-year-olds and intense to 60-year-olds. Always consult with a doctor before starting a new exercise program to make sure you exercise safely and effectively. Bây giờ chúng ta cùng nhau chữa bài nhé. 1. The more exercise you do, the healthier you become. Bạn càng luyện tập nhiều thì bạn càng trở lên khỏe mạnh. Các bạn thấy rằng ở đây, nobody can deny the benefits of exercise to human health, but too much exercise can do you more harm than good. Tức là tập luyện quá nhiều thì có thể gây nhiều tổn hại hơn là những điều tốt. Do vậy chúng ta sẽ chọn number 1, false. 2. Doing intensive workouts is too much of a good thing. Tập luyện cường độ cao là quá nhiều của một điều tốt. Many people believe that more exercise brings more benefits, and they try to have too much of a good thing. This leads to extreme workouts. Vậy, extreme workouts chính là have too much of a good thing. Chúng ta chọn 2. Number 3. People may become addicted to high intensity physical activity. Nhiều người
có thể sẽ trở nên nghiện các hoạt động thể chất cường độ cao. Ở đây, extreme workouts và long hours of outdoor fitness, walking or cycling chính là high intensity physical activity. Và điều này sẽ may cause addiction to an overdose in exercise. Chính là nghiện, addiction. Do vậy, câu 3 đáp án là true. 4. Overexercising can be harmful to the body's muscles, joints and heart. Luyện tập quá nhiều có thể dẫn đến tổn hại đến cơ, khớp và tim. Ở đây, overexercising may damage the body's muscles and joints, increase the risk of heart disease. Suy ra, 4 đáp án là true. 5. You should consult with an instructor before starting a new exercise program. Bạn nên tham khảo ý kiến của người hướng dẫn trước khi bắt đầu một chương trình tập luyện. Ở đây, always consult with a doctor before starting a new exercise program to make sure you exercise safely and effectively. Ở đây, chúng ta cần phải tham khảo ý kiến của doctor chứ không phải là instructors. Do vậy, đáp án sẽ là false. Chuyển sang bài thứ 5. Writing. Think of any advice you can give to over-exercisers. Write a short text about the reasons for over-exercising. Use the suggestions in the box or your own information and ideas. Các bạn hãy nghĩ ra lời khuyên dành cho những người tập luyện quá sức. Viết một bài văn ngắn về những lý do cho việc tập luyện quá sức. Sử dụng những cái gợi ý ở trong hộp hoặc là thông tin, ý tưởng của riêng bạn. Reasons: worrying too much about physical appearance, building the perfect body, weight loss, lean, toned legs, pressure to look fit, muscular and toned, arm or leg muscles too small, boys. Self-dissatisfaction, fear of being overweight, perfect as models, thin waistlines, flat bellies, girls. Lý do: lo lắng quá nhiều về dáng vẻ bên ngoài, xây dựng cơ thể hoàn hảo, giảm cân, tăng lượng lạc và đôi chân thon gọn, áp lực để trông thật vừa vặn, có cơ bắp và săn chắc, chân tay cơ thì quá nhỏ đối với các bạn trai, cảm thấy không hài lòng, sợ bị tăng cân và lúc nào cũng ám ảnh phải hoàn hảo như các người mẫu, đường eo nhỏ và bụng phẳng đối với các bạn nữ. Example: some people overexercise for a number of reasons. Teenagers may worry too much about their physical appearance and want to build. Ví dụ, một vài người luyện tập quá sức vì một vài lý do. Thanh thiếu niên thì có thể lo lắng quá nhiều về dáng vẻ bên ngoài và họ muốn xây dựng. Bạn hãy điền thêm thông tin vào. Tùy theo ý của mình, các bạn hãy viết một bài văn ngắn, đưa ra những lý do sử dụng gợi ý ở đây và những phần dịch cô đã giải. Bây giờ có thể tham khảo lời giải mẫu của cô như sau. Some people over-exercise for a number of reasons.
Teenagers may worry too much about their physical appearance and want to build the perfect body. Some of them may fear peer pressure to lose weight or get lean, toned legs. Male teenagers may experience pressure to look fit, muscular, and toned like celebrities in films, magazine ads, or sports. Many boys think that their arm or leg muscles are too small and try to work out several times a week to increase muscle mass. Girls over-exercising can result from self-dissatisfaction and fear of being overweight. They may compare themselves with fashion models considered to be physically perfect. They may worry about their waistlines not being thin enough or their bellies being too fat. If you think your friend is over-exercising, try to talk to them and explain that their bodies need to rest as well. Ask them to focus on other aspects of life, such as study and hobbies. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Review 4 Skins, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.